Hi mọi người, trong video đầu tiên ở San Francisco mình sẽ lần lượt đi qua các địa điểm nổi tiếng nhất ở đây, bao gồm chiếc cầu đỏ Golden Gate, xem hải cẩu ở Pier 39, tham quan khu vực Fisherman Wharf, đến con đường California nổi tiếng, Chinatown, Financial District và nhiều nơi khác nữa. Mọi người cùng theo dõi đến hết nha. Khởi hành từ San Jose lúc khoảng 10 giờ sáng để đến tới downtown San Francisco thì mình đã Uber hết khoảng 40 phút. Đây là thành phố gần như là bắt buộc phải ghé thăm cho bất kỳ ai đến Mỹ hay đến Bắc Cali. Lý do mình rất hứng thú vì nó nổi tiếng bởi nhiều công trình kiến trúc siêu đẹp cũng như là đa dạng nội dung về văn hóa để tham quan. Chỉ có một điều mình lo lắng, đó là tình trạng người vô gia cư homeless mấy năm nay rất nhiều và mất kiểm soát, mà mình còn đi một mình nữa cho nên là cũng hơi ớn ớn. Đó là lý do mà mình đã phải chọn hotel khá kỹ. Mình đã chọn hotel xếp hạng 1 hotel đáng giá nhất trên TripAdvisor hiện tại, đó là Stay Pineapple ở khu vực Union Square, nơi có đông đúc người và không có nhiều homeless. Trên đường từ downtown đến khách sạn là mình đã dễ dàng thấy rất nhiều ngôi nhà mang kiến trúc cổ của Mỹ, nhiều bức tường được vẽ graffiti rất là ấn tượng. Tuy nhiên cái mà nổi bật hơn lại là vô cùng nhiều những hình ảnh người vô gia cư tràn lan ngoài đường, từ xếp hàng chờ đợi phát lương thực đến nằm và dựng lều ra đường trên cả một dãy, hay là còn hiên ngang sử dụng chất cấm ngoài đường luôn. Kiểu là phải thấy tận mắt như vậy thì mình mới hiểu tại sao ai tới đây cũng than thở về cái vấn đề này. Mình tới khách sạn thì nó không to như trong hình, nhưng được cái là nhìn khá mới và sảnh chờ khá đẹp. Ở Mỹ thì hầu như giờ check-in đều là toàn 3-4 giờ chiều, nhưng hôm nay là thứ hai, mình cũng đoán là sẽ có nhiều phòng trống cho nên là mình check-in từ sớm, từ 11 giờ thì vẫn vào được bình thường. Mình bị check-in sớm, khách sạn xinh không mọi người? Hơi nhỏ nha, cũng hơi nhỏ mọi người ơi. Vào phòng thì nó hơi nhỏ thiệt nha, nhưng mà thật sự là ở mấy cái downtown như thế này, đất thì rất là hiếm, nhà đều là san sát nhau, cho nên là trung bình phòng ở các khách sạn ở đây đều sẽ như vậy. Nói chung là mọi thứ đều ok, mình chỉ không ưa cái biểu tượng trái thơm rồi cái màu vàng chóe làm điểm nhấn này, vì kiểu nó phá đi cái sự elegant ở đây luôn. Do chỉ có một ngày chính hôm nay để đi mà mình lại có sẵn cái list khá dài những nơi muốn đi, cho nên đã phải tranh thủ đi liền, nhưng mà chắc chắn là sẽ khó mà đi hết trong đợt này được. Một trong những ưu điểm khi ở khu vực downtown đó là phương tiện công cộng rất phát triển, và với kinh nghiệm đi bus vài tháng đầu khi mới qua Mỹ của mình thì đợt này mình cũng tự tin đi bus đến khắp các nơi, vì đường xá ở San Francisco hiện trên map khá là tiện lợi, đặc biệt là cái đường dành cho phương tiện công cộng để phục vụ du khách, cho nên là đi nó sẽ nhanh hơn là mình đi xe hơi. Và cũng vì ở đây rất là kẹt xe và địa hình rất là dốc, và quan trọng nhất là nó siêu rẻ khi mà đi một mình như vậy. Không giống như ở khu của mình, khi lên bus thì chủ yếu toàn là người già, thì ở đây lại toàn là các bạn trẻ trung ăn mặc trendy. Sau khi đi bus 2 chuyến mất khoảng gần 20 phút thì mình cũng tới được cái địa điểm đầu tiên, đó là biểu tượng của San Francisco, là cái cầu Golden Gate. Mình nghĩ cũng là do mình đi vào thứ hai cho nên hiện tại không quá đông đúc ở đây, rất là thông thả để tham quan. Vì là địa điểm thu hút khách du lịch cho nên có một cái chỗ rất là to để bán quà lưu niệm biểu tượng hình cái cầu. Mình vốn là không thích mấy cái này, nhưng mà khi bước vào đây nhìn xinh xinh thì cũng mắc mua một cái 500, hết 10 đồng. Nói chung là có rất nhiều vị trí xung quanh chiếc cầu để camera của du khách có thể tự do chụp các góc khác nhau. Lý do chính mà khiến mình muốn tới đây đầu tiên là vì đã biết tới cây cầu này từ bé thông qua series phim Charmed, rất là mê luôn, cho nên đã ước là sẽ có một ngày tới được đây, và bây giờ mình đã tới được trong chuyến đi một mình như thế này, cho nên là cảm thấy siêu thỏa mãn. Đi bộ dọc dọc xuống thì mình cũng kiếm được một góc trống người nên dựng tripod quay chụp khá là thoải mái. Bây giờ mình sẽ đi ra bus để đi đến cái cái nhìn lại vậy. Cái bạn áo xanh đó, bạn đó cũng mới nhờ mình chụp hình với bạn cũng đi du lịch một mình. Xong ở đây mình lên xe để đi tiếp đến hai địa điểm tiếp theo nằm kế bên nhau là Pier 39 và Fisherman Wharf. 39 chứ. Nó nghĩ cái chuyện đi du lịch của mình này lâu lắm rồi. Bây giờ mình đang ở đó bụng rồi đó, bây giờ 1 giờ mấy rồi.
nãy là mình mới đi lộn bus mà mình lên lộn 2 chuyến xe rồi dạo làm tốn thời gian. Phê lúc sáng giờ cũng chưa uống, cũng hơi buồn ngủ. Ở cái Pier 39 này thì nổi tiếng với việc đây là khu vực quanh cảng, có thể ngắm sư tử biển, cũng như là khu vực tập trung ăn uống, vui chơi với cái vibe rất là Mỹ. Mình thì đã từng ngắm mấy chú sư tử biển này ở San Diego rồi, cho nên thấy cũng bình thường. Mà ở đây bây giờ gió rất là to luôn, nên cái mùi tanh tanh của sư tử biển xộc lên vào mặt khỏi phải nói. Tình yêu để cho Lan, xì Lan kiếm cứu hả? Như Ở phía xa đó chính là cái nhà tù Alcatraz, cũng là địa điểm du lịch nổi tiếng. Mình có tìm hiểu và cũng tính đi, nhưng mà nếu đi cái đó thì phải tốn hết cả ngày, đi theo tour ra ngoài biển mới tiện, cho nên là mình đành thôi. Mấy cái vòng xoay ngựa gỗ này nhìn giống trong phim à. Nói chung là đến đây để quay phim chụp hình vào, nhìn thì sẽ biết là Mỹ ngay. Cũng ở đó một xíu cho nên mình đi kiếm một cái corn dog ăn trước khi đi tiếp. ngon corn dog. Du lịch một mình đó, một cái rất là hay là cái mình thích là không phải trông đợi ai, chờ đợi ai, hỏi cái này muốn đi đâu thì đi mà như vậy đó. Nếu mà ai muốn đông vui thì đi không được, mình cũng phải đông vui, mình cũng biết mình. Đi hết cái khu này cũng khá là rộng, mình cũng khá thích những cái vibe kiểu như thế này, sẽ hợp với tụ họp bạn bè và gia đình. Ở đây cũng có chỗ để chụp với mấy cái tàu thuyền, nhìn cũng đẹp mắt lắm. Xong rồi mình đi dọc tiếp qua khu Fisherman. Khu này kiểu là con đường buôn bán nhiều cái, nổi bật nhất chắc là cái vòng đu quay khổng lồ này, cũng như là có một số bảo tàng và nhiều điểm nổi bật đậm nét văn hóa lịch sử. I've got a picture of you sitting on a porch in San Francisco. Those were happy times. We were so naive in all the chances that we took then. Such simple times. It's so hard to recreate the love we felt then, 'cause the world's so much more complicated than it was then in those San Francisco days. Đi được 3 địa điểm nổi tiếng nhất rồi và cũng hơi mệt vì gian nắng, cho nên là mình đi về nghỉ một chút để tính tiếp xem sẽ đi đâu. Lúc đi bus thả xuống thì mình cũng dừng ở khu Union Square, là khu trung tâm mua sắm với các mall lớn nè. Chỉ cần đi bộ khoảng 5 phút là tới được hotel. Jack in the Box này nó cũng như vậy. Nói chung là đi là nhiều homeless thiệt sự á. Quá trời mệt, bị xíu kiếm chỗ đi tiếp theo. Giống như là tại vì có rất là nhiều chỗ kiểu phải đi ở đây á, mình không có nhiều thời gian. Cái nư mà đi du lịch của mình á, đó là sẽ phải đi càng nhiều càng tốt, khám phá mọi thứ có thể. Cho nên là mệt thì có mệt, nhưng mà mình cũng sẽ phải tính tiếp chuyện đi đâu tiếp theo. Chuẩn bị đi tiếp cái chặng tiếp theo. Một cái mình thích ở Mỹ đó là hoàng hôn khá là muộn, cỡ 8 giờ trở đi trời mới bắt đầu tối, cho nên thời gian để còn ánh sáng đi chơi nhiều nơi nó khá dài. Khi mà 6 giờ trời đỡ nắng, mình bắt đầu đi chặng 2 cho ngày hôm nay. Địa điểm tiếp theo mình đi là con đường California, chụp hình rất sâu và đẹp, vì nó cũng không cách quá xa khách sạn, cho nên là mình đi bộ luôn để tiện ngắm đường phố quanh đây. Chút xưa là sẽ xây mấy cầu thang ở bên ngoài như vậy nè để mọi người thoát hiểm. Con dốc nè, rất là cao luôn á. Mà công nhận đi bộ mới thấy đường nó dốc
kinh khủng, gấp đôi độ dốc ở Đà Lạt luôn á. Xe ở đây không gọi là chạy nữa mà phải gọi là leo mới đúng. Trời ơi, quá là mệt đi. Trên đường đi thì mình cũng đi ngang nhà thờ Grace, cũng khá là nổi tiếng nè, mà công nhận là đi ở San Francisco tới đâu cũng thấy đậm nét cổ điển văn hóa lịch sử, nhìn rất là thích mắt. Và nhờ cái địa hình dốc như vậy cho nên là mình dễ dàng thấy nhiều cái view dọc cả con đường có cái chiều sâu như vậy đây. Mà mấy cái này phải có người đi chung mới dám dừng lại đứng chụp hình, chứ mình mà đặt cái tripod ra giữa đường chắc bị chửi quá. Ồ, chỗ này nó phải đứng ngay giữa đường á. Tới đây mình mới biết cái chỗ chụp hình là một cái đường ray của cable car, là cái dạng xe bus. Nói cho dễ hiểu thì nó giống như là thủ công chạy bằng cái dây cáp kéo do người điều khiển. Một nét đẹp cổ điển rất là thu hút du khách, và quan trọng hơn là mọi người được đứng giữa đường để chụp hình. Nó nổi bật một phần là cũng nhờ cái màu sơn đỏ trên đường như này. Vẫn tiếp tục khá là tiếc là mình không thể đặt tripod được vì mọi người xếp hàng đợi nhau chụp và gió cũng rất là to, cho nên là chỉ có thể quay clip thôi. Khá gần ở đây cho nên mình đi tiếp tới khu Chinatown, nhưng hình như là chỉ là phần cổng Dragon Gate thôi, nhưng mà nhìn cũng đẹp. Kiểu như là đi du lịch ở bất cứ đâu mà không ghé tới Chinatown thì nó hay cứ thiếu sót như thế nào á, cho nên là mình cứ phải ghé. Hơi đói bụng rồi cho nên là mình đi kiếm quán ăn. Trước khi đi mình có hỏi chị mình và cả Jenny là có gợi ý quán nào mỹ mỹ ở đây không, thì hỏi trúng hai người chỉ thích ăn đồ Việt Nam, cho nên là mình đành phải tự tới nơi rồi mở app search thử. Search được một quán burger gà nhiều review tốt nằm ở Financial District nên mình quyết định ăn thử. Một điều nữa mình thích đó là đi giữa các building cao thiệt cao, và cái khu này thiệt sự quá đẹp và quá lý tưởng để chụp hình. Tới nè, đây mình tưởng ở đông lắm. Chiên luôn á, trong cũng rất là nhiều cái nhân rau không mặn lắm. Cái quán này ở trên Grab mà nãy mình tìm nó chỉ đứng tầm thứ tư thứ năm thôi. Tức là mình thấy là trên cái app này là nó sẽ đẩy mấy cái quán nhiều người ăn xuống dưới thấp thấp và đưa mấy quán có trả tiền lên trên đầu á. Thì mình đi đâu tiếp ta? Mình đi trễ quá sẽ hơi nguy hiểm. Mình sẽ Mặc dù tính là đi về quán nào đó gần khách sạn, nhưng sợ thấy ngay đây có cái bar trên tầng cao rất là đẹp, nhìn được toàn thành phố. Tự nhiên thấy tới đây rồi mà không đi thử thì cũng hơi tiếc, cho nên mình quyết định là đi luôn. Và kết quả là trời tối khi bước ra đường giữa San Francisco toàn là homeless. Thiệt sự là một trải nghiệm đáng sợ với mình. Nhưng mà hẹn mọi người xem tiếp ở video sau nha, để xem mình đã trải qua đêm này như thế nào. Bye. giờ này đi buổi tối cũng hơi ghê nha. Nãy giờ là có hai người homeless lao tới mình. Take a slight right turn on Turkey.